Hello and welcome to another video by Johnny. So in this video, I'll correct the essay writing for my students, my online class. And you can see my online class is growing to 5 people for this class, and I'm really happy about it. Are you happy too, class? Of course. Sure, happy. Not really. Oh, why? Not really. Because I'm waiting for my mark, and then they move it into 23rd, more. right? They postpone it. Yes. Oh, don't worry about it. You'll be just fine. Don't worry. Anyway, so let's correct this one. Ok, bài hôm nay là mình sẽ sửa bài Writing Task 1, test số 4 trong cuốn Cam 16 Practice Test Academic nha mọi người. Và đây là cái bài mà đề bài như thế này. So this is the essay title. The diagram below shows the process for recycling plastic bottles. Cái hình vẽ bên dưới nó show được cái quá trình để mà tái chế những cái chai bằng nhựa. You are asked to summarize information by selecting and reporting the main features and make comparison where relevant. Các bạn đã yêu cầu là tóm tắt thông tin bằng chuyện lựa chọn và tường thuật những cái ý chính và phải so sánh như thế nào có liên quan. So of course, this one you can only go one way. Cái chu trình này nó đi vòng các bạn chỉ có thể đi một bước mà thôi, đi một hướng mà thôi. So let's see how Miss Yuan is doing this. So Miss Kui is a new student in this class. Just a bit introduction. She will be taking the IELTS General. So she will join us for speaking and task 2 writing only. But task 1, she will not. But today I'm just inviting her to join the first hour. Now, Yes, John. Yes? Thank you, John. You're welcome. Now, Miss Yuan, the diagram below illustrates the whole system of how to recycle plastic bottles. Nguyên một hệ thống này. Illustrate the whole system. Chị Quý nhìn thấy là ổn không? Mọi thứ ổn chứ? Everything's fine? Yes. Okay. So far, so. Okay, good. Nguyên một hệ thống nghe có vẻ nó hơi to tát quá mọi người. Does it sound a bit wrong, you think? Should be the whole process. The whole process sounds better. Nghe nó hợp lý hơn. It sounds a bit more appropriate if you say the whole process. Tại vì còn phải tùy vào cái từ nha, mình xem cái từ đó phù hợp hay không nữa nha. How to recycle plastic bottles. Overall, the process has 9 steps. Really? Or there are 9 steps in the process. Which one is correct? There are 9 steps. Khi mình muốn nói nó hiện hữu cái gì đó thì đương nhiên phải there is, there are rồi. Chứ không có has nha. You remember? Yes. There are 9 steps. There are 9 steps in the process. Tại vì mình đã qua cái đoạn tiếp theo, đoạn mới rồi, cho nên mình có thể lặp lại cái từ process này để làm sao cho nó rõ ràng được. Because we are at the second paragraph, the new paragraph, so we can repeat the word process here to make things clear. Okay? Để làm cho mọi thứ nó rõ ràng hơn. There are 9 steps in the process. And the final step, nó lặp lại chữ step nè. And the final one, và cái cuối cùng. Provide new things. What new things? Cung cấp cái gì mới các bạn? I mean, bottle and producing end products, yes. Right? But yes. then when you say new things in here, it's not clear. Khi mà em nói là nó cung cấp những thứ mới ở đây, người ta không có rõ được là những thứ mới là cái gì. Đặc biệt là trong phần overall như vậy. Và cái hình vẽ nó cho sẵn là end product, những hình như thế này. Thì em nên nói là ít nhất cũng phải là dùng lại cái từ này chẳng hạn. Hoặc là dùng những từ khác để mà cho cái nghĩa nó gần với cái hình này hơn. Chứ things nó quá xa. I think things a bit too vague, too general. I think you should say, should have said producing, should have said producing end products or something. Provide new products. Sorry? We make
Provides new products being made from recycled plastic. Or what are new products? I think new products. Should be You can fine. say new products made from recyclable Yeah, recycle plastic. plastic. Chúng ta có thể nói là cung cấp những sản phẩm mới được làm từ những cái nhựa mà được tái chế. Thì nó nghe nó gọi là specific, nó nghe nó rõ ràng hơn nhiều là chữ things, you know. It's much more clear if you say like this. And contributes to environmental protection, và nó cống hiến cho sự bảo vệ môi trường. Well, should not be used. Are you sure? That information you just said, contribute to environmental protection, is an assumption. And are you sure that that assumption is safe? Cái sự giả định này của em giả định là nó ủng hộ và nó đóng góp cho môi trường. Nhưng mà liệu là nó có phải một cái sự giả định mà hợp lý hay không? Nó có được cho trong cái đề này không? Is it provided is in the essay? No. It was not. We have to understand which one is a safe assumption and which one is not. Mình phải hiểu được là cái nào là sự giả định hợp lý, an toàn, cái nào là đi quá xa. Okay. Now, Ủa thầy, nếu mà nó tái chế lại thầy thì nó không có giống như nó không có yếu tố bảo vệ cho môi trường hết thầy. Nó cũng có, nhưng mà thực sự chỗ này nó không có ghi trong hình, cho nên phải cẩn thận. I think some people they may say that okay, contributing to environmental protections was not something given in the essay. It depends on the examiner, okay? Tùy vào giám khảo nha, có người trừ điểm hay không nha. Depends on the examiner. Some people they will say that okay, this is not a good assumption. Some people say that okay, I'll let it slip. But why would you take that chance? Tại sao là mình phải liều như thế? Lỡ đâu có giám khảo ta không chịu, có giám khảo ta chịu thì sao? Nhưng mà tại sao phải liều như thế? So stick to what you were given, okay? Cho nên làm sao mà làm thì cũng nhớ là người ta cho cái gì ở task 1 thì nói cái đó thôi nha. Okay, so basically I don't think this one should be there. Anyway, to begin, để bắt đầu, the first step is one of the most important stages in the whole process because this only happens when citizens put the trash put the trash into the rooms like a bin. Để bắt đầu cái quá trình đầu tiên, cái step đầu tiên này là một trong những cái giai đoạn, một trong những cái giai đoạn quan trọng nhất trong cả một cái quá trình, bởi vì điều này chỉ diễn ra khi mà những người công dân đặt rác vào thùng rác. Any problem with the logic here? Có vấn đề logic gì ở đây không? You see it? She give personal consumption there, I think. We should not put citizens put the trash into the recycle bin, delete it. The first step is one of the most important stages in the whole process. It should be fine. In the whole process. The whole process should be okay, I think. No need to explain. Mình không có cần phải giải thích tại sao đâu. Thực sự task 1 ta thấy cái gì là nêu ra cái đó thôi. Không có yêu cầu giải thích gì cả. Mà giải thích nhiều khi mình còn đi lạc đề nữa cơ, đi sai hướng nữa cơ. You should not explain things like this in task 1 because basically when you explain things, you might go out of topic. And you might explain things that they did not provide in the essay. Be careful, okay? This one do more harm than good. Nó gây ra nhiều cái hại hơn cái lợi nha. Nếu mình explain như thế này. It's the most important stage in the whole process. Okay, let's see how many words this essay is. First, 174 nè. Bấm vào cứ bôi đen hết, xong rồi còn Control Shift C thôi. Nó hiện ra là bao nhiêu chữ? 174. So 174 sounds good. Okay, then garbage trucks. Nhớ phải nữa. Then, comma,
Garbage trucks take responsibility to collect trash. Sau đó những xe rác sẽ chịu trách nhiệm để thu thập rác. Take the responsibility to collect trash. This is brought to the recycling center where humans are able to sort garbage. What? Cái này là cái rác nè. So this basically refer to the word trash. Cái chữ this này nó thay thế chữ trash ở câu trước đó. Cái này được đem đến khu tái sử dụng, nơi mà con người có thể phân loại rác. You do not need to say who did the action, you know. Basically, the humans here recycling things are not really important. What important here is that the sorting process occurs and the trash is basically separated. Cái chuyện con người hay ai làm cái chuyện này nó quan trọng. Trong nguyên quá trình này nó quan trọng ở đây là gì? Là rác được phân loại ra thành cái được, cái mất, cái không. Không quan trọng là ai làm. Who did the action? It's not important. That's not important. This is brought to the recycling center where nơi mà nó được phân loại thôi. They are sorted. Well, no. This is brought to the recycling center where sorting occurs. Nơi mà cái sự phân loại nó diễn ra thì mình không cần biết là ai được phân loại. So if you say sorting occurs, you do not need to say which one is sorted and who did the action of sorting, right? You just need to say sorting occurs. Chỉ cần nói là cái chuyện phân loại nó diễn ra thì mình không cần, thì nếu mà ghi như vậy mình không cần phải nói là ai thực hiện hành động sorting. Không cần biết là cái hành động sorting nó áp dụng lên cái đối tượng nào. Không cần. See? This is brought to the recycling center where sorting occurs. What do you mean extraordinarily? Một cách phi thường hả? Thầy, nó không được dịch là kiểu đặc biệt á thầy, con nhớ nó bằng extraordinary, nó bằng special. No, don't use this word. Một cách mà điển hình chỉ có những cái chai mà phù hợp thì là nó đủ chất lượng để mà được chấp nhận và có thể được di chuyển đến cái step tiếp theo ha. Một step khác, cái này là chữ step khác chứ không phải là tiếp theo. To the next step. Basically, it's one. You should say the next step, not another step, because step 3 becomes step 4. This is the next step. This is not just another random steps. Từ 3 thành 4, đó là cái step tiếp theo chứ nó không phải là một cái bước mà ngẫu nhiên nào cả. Cho nên phải ghi cho đúng nha, nó là một cái step tiếp theo. You need to say that it's the next step, okay? Điển hình chỉ có những cái chai phù hợp. Only suitable bottles are qualified enough to be accepted and can be moved to the next steps. Okay, good. Passive voice, good. Thầy bị động, good. Moreover, after bottles are selected carefully, sau khi những chai được lựa chọn một cách cẩn thận, these go on to the next step. I think we use the word step a lot. Mình dùng chữ step hơi nhiều nha. But then because this one, it's first sentence of the new paragraph, so need to be clear, right? Câu này câu đầu của đoạn tiếp theo, cho nên là mình nên làm rõ mọi thứ, có thể dùng lại chữ step được. Which is called compressing into blocks. Are you sure this is what it's called? Oh yeah, this is what it's called. Compressing into blocks. Đây là cái tên của nó. Okay, compressing into blocks. Okay. Continuing the process.
So you mean the process, mean the whole process, or only the compressing into blocks? Ý em đây là quá trình là nguyên cả cái quá trình luôn, hay là nó chỉ có cái step là nén lại thành những cái cục? Con muốn nói là tiếp tục cái bước mới á thầy, tiếp tục trong So you want to continue the process of compressing into blocks, right? yes. So continuing this process. Tiếp tục cái quá trình này. This process basically means the process that you just mentioned before. Quá trình này là cái quá trình mà mình vừa mới nói đến câu trước đó. Còn nếu em ghi the process, lỡ đâu ta tưởng là nguyên cả một cái quá trình 10 bước đó thì sao? If you say the process, what would happen if people understand that? Okay, maybe she mean the whole 10 process. Nó gây ra sự hiểu lầm. It create confusion, you see. Misunderstanding. Cho nên là viết phải rõ ràng nha, hợp lý logic nữa nha. You need to write logically and everything must be suitable, appropriate. Tiếp tục cái quá trình này, những cái chai, bottles are crushed and washed to prepare for producing plastic pallets. Những cái chai nó được. It's not a bottle anymore. You see, after compressing to blocks, they are no longer bottles because you can see here these are no bottles. Sau khi Yes, I think piece of plastic. You have to say the blocks are crushed, not the bottles, okay? Tại vì cái chỗ này nó thành những cái khối rồi, nó không còn là bottles nữa. Và những cái khối nó bị là phá nghiền ra, được nghiền Nếu nát. mà mình nói là piece of plastic được không thầy, kiểu nó từng miếng, con thấy nó nhỏ nhỏ. Nó ra thành từng miếng nhưng mà cái cục này ban đầu nó là một cái blocks chứ không còn là chai lọ. Okay. You see? But here, you are actually compressing, you're actually crushing what? You are crushing blocks, not any bottles anymore. Yes. So here, continuing this process. These, cái chữ these này á, nó thay thế cho cái từ blocks ở đây. So these here refers to the word blocks in the previous sentence. Plastic pallets. No, not you didn't mention the washing, did you? Mình chưa có nói cái vụ washing, right? Dạ, có thầy. Where is that? Wash. Crush and wash. Crush and wash to prepare for the produced plastic pallets. Okay, I understand now. Okay, good. This machine heats them. Ủa khoan, tự nhiên đâu ra cái this machine vậy? Cái máy này là máy nào? Em chưa nói đến máy này là máy nào. You haven't mentioned which machine. Yes. So, you cannot say this machine. You have to say a machine. Một cỗ máy. Dùng mạo từ không xác định này ở đây để mà nói đến một cái gì đó khi mà em nhắc lên nó lần đầu tiên. When you mention something for the first time, you use indefinite article. A. Yeah, okay. Quan trọng nha. A machine heats them to become raw material. Một cỗ máy làm nóng chúng để trở thành những vật liệu thô. So dump here are plastic pellets that you mentioned in the previous sentence. Cái chữ dump này là những cái hạt nhựa mà các bạn nêu ra câu trước đó. Bạn này nêu ra câu trước đó. Xong em nêu là những nhà sản xuất thì sẵn sàng để làm những cái đó hữu dụng như họ có thể. Well, basically producers, of course, producer will make these things into the products that they want. However, producers are not the main focus in this test. They are not important. What important is that these products will be made into these end products. Cái chuyện mà nhà sản xuất đó, nó đâu quan trọng. Cái quan trọng ở đây tập trung chính của cái bài này là chính là những sản phẩm.
So I don't think you should mention producer in this case. Let's just say that the raw materials are made into usable products to become raw material, which are made into many useful products such as clothes, pencil, plastic bag, food container, and recyclable. Wait, recycled bottles? What? These are basically recycled bottles. No, I think just say bottles. Một cỗ máy làm nóng chúng để trở thành vật liệu thô mà nó được tạo thành nhiều cái sản phẩm hữu ích sau đó. Phẩy, ví dụ như là quần áo, bút chì, túi nhựa, đồ chứa đồ ăn và phẩy và chai lọ. You see, I made a complex sentence by joining the two sentences together. Hãy tạo một câu phức bằng cách mà nối hai câu đơn lại với nhau. You see. And here, this is the relative clause. Đây là một cái mệnh đề quan hệ. And this is a definite relative clause that gives information about the word raw material right after that. Đây là một cái mệnh đề quan hệ xác định để mà nó cho thông tin về ngay lập tức cái từ mà ngay trước cái mạng từ quan hệ này. Trước cái từ relative determiner này. Cho nên nó không hề có dấu phẩy. So it doesn't have a comma because it's a definite relative clause. Nó là mệnh đề quan hệ xác định, cho nên không có dấu phẩy nha. Ở đây nha. Okay. So learn this sentence well. After people have used these objects for a long time, do you need to mention people use them for a long time? Có cần phải nêu ra là sau khi con người đã sử dụng những vật dụng này một thời gian lâu dài không? No, maybe I think You no. do not need that, right? So, after being used, for some after being used là được rồi, không cần biết bao nhiêu lâu. You don't need to know for how long they are used. No, because that information was not provided in the essay. Cái thông tin mà bao nhiêu lâu sử dụng đâu có biết trong bài đâu cho. Cho nên em giả định rất là nhiều thứ luôn nhé. You assume a lot of things in the essay. Be careful. After being used, they might be back. So day here can stand for all the things that you mentioned here. Cái chữ day here có thể nói về tất cả những thứ mình nêu câu trước đó nè. They might be back. They might be put back. Chúng có thể được đem quay trở lại cái thùng rác in the rubbish bin because this is a cyclical process. Để vì đây là một cái quá trình mà mang tính chu kỳ ha. Xoay vòng, cyclical process. Did you check this word out? Let me check this one. Cyclical events, and then repeated. Okay, good. Cyclical. Mang tính chu kỳ đấy. Now, so okay, let's see how many words this whole essay is. 162. That's still perfect. Okay. Task 1 là tối thiểu 150. Task 1 is minimum 150, so 162 is great. Now, come to the essay of Miss 2. The diagram detailed. So you use the verb detailed. Em dùng detail như động từ luôn hả? Làm chi tiết. The diagram detailed above
Delineate. What is delineate? Okay, there's a lot of words that you use that I don't really understand. But let me check. Delineate means, I think, delineate is describe or mark the edge of something, miêu tả hoặc là đánh dấu cái cạnh của một cái gì đó. Okay, so describe. Okay, detailed above. Có above không vậy Tú? Có cần phải dùng chữ above ở bên trên không? Cái hình vẽ được chi tiết ở bên trên. You do not need this to say above. The diagram detailed. Let's use the word delineates. Cái hình vẽ nó miêu tả delineates or delineates. It means describe. Nó có nghĩa là nó miêu tả đấy. How plastic bottles are recycled là đủ rồi. Just this one, it's enough, okay? Looking from an overall perspective, nhìn nhận từ một cái nhìn chung ha. You do not need to look like this from an overall perspective. You can just say from an overall perspective. Không cần phải nêu hành động. Tôi nhìn. Cái chữ perspective, điểm nhìn là nó có chữ nhìn ở đó rồi. The word perspective also they have the word spect, which means to look already. So you do not need to say looking from something, okay? Cái chữ spect là nhìn ngắm soi nè. Cho nên mình đâu cần phải ghi thêm chữ looking đâu. Mình chỉ cần ghi là từ một cái điểm nhìn chung. You only need to say from an overall perspective. That's enough. It is readily apparent. Nó sẵn sàng bày ra là dễ nhìn thấy luôn. What? It's readily apparent that this circular process, circular là hình tròn nha. Hình tròn khác với chu kỳ nha, chu trình nha. A circle, basically circle like this, but what you are meant to say is cyclical. A cycle process, can we? Hình tròn thì nó cũng đi một cái chu kỳ cyclical. I think. Giống như là đóng kính đó, chu kỳ mà khép kính đó thầy. Nhưng mà chữ circle là cái đường tròn chứ nó không phải là cái chữ chu kỳ, you know. Yes. But circular means like it's round shaped thing object. Doesn't mean it's a cycle. Yes. So use this word instead. Nói cho nó sai từ này đi. Comprises bao gồm 3 giai đoạn chính. Comprises 3 main stages including initial collection and sorting, followed by processing and cleaning, and finally reconstitution. A novel material, một vật liệu mới ha, a new material for further usage. Yes. 3 giai đoạn chính bao gồm là bắt đầu thì thu gom và phân loại, được theo sau bởi xử lý và làm sạch, và cuối cùng là reconstitution means like remade into something new, tạo thành cái gì mới, tái tạo, kiến tạo thành những vật liệu mới cho sự sử dụng sau này. Reconstitution into a novel material. Is it just a novel material? Let's just say raw material only. So no A. Mình đâu có biết được là nó có bao nhiêu vật liệu đâu thực sự. Cho nên cứ dùng chữ vật liệu nói chung thôi nha. Không cần biết là 1, 2 hay 3 gì cả. We don't know whether there are many materials or not. So basically, just don't mention how many. Novel material. Okay. The recycling process begins when an individual put their trash in a designated recycling bin.
Cái quá trình tái chế nó bắt đầu khi một cá nhân đặt cái rác của họ vào một cái thùng rác được gọi là đánh dấu là nên để rác vào đây á. Designated means like you are basically that recycling bin are designed so that people will put trash in there. Nó được đánh dấu để mà con người ta kêu là phải để rác vào đây. Đó. Cái thùng rác như vậy. And waits to be who waits to be loaded. Ai chờ để được đưa vào cái xe rác. Cái câu này em đã nêu là một cá nhân. How do you know when there's one individual only? And once again, you mentioning people in here. So you made the same mistake as Miss Yuen did. Tú phạm một cái lỗi y chang như bạn Duyên luôn á. Là cái chỗ này nêu ra con người đưa vào để làm gì vậy? Okay, I see. Be careful with this one. The recycling process begins khi rác được đặt vào rồi. When trash is put into these designated recycling bins and waits to be loaded. Nếu mà em ghi trash đây là chủ ngữ đi thì nó hoàn toàn hợp lý nếu mà nó chờ để được đưa vào cái xe rác, đúng không các bạn? If you mention trash here as a subject, it's very appropriate that the trash waits to be loaded, isn't it? But then, because trash is an object, it doesn't wait. Một lần nữa, trash nó là một cái vật dụng, nó không phải con người nha, cho nên nó không có chờ. Trash is put into a designated recycling bin and it's loaded là được rồi. And it's loaded into a dedicated garbage truck. Được đưa vào một cái xe rác mà what do you mean dedicated here? Ý Tú là gì ở đây? Cái từ dedicated này là gì? Ý là Tú là làm sao? Quickly, please. Như hồi nãy là em nói là nó sẽ đợi được đưa đến cái nơi mà quy định đó thầy, cái nơi mà Loaded into a dedicated garbage truck. But I'm confused what you mean by the word dedicated here. Nó làm cho con người ta bị hiểu lầm. Không biết được là cái chữ dedicated đây nghĩa là gì. Tận tụy ha. Dành riêng hả thầy? Sorry. là cái Dành riêng hả thầy? Đúng rồi. So you mean the garbage trucks there are only used specifically to store the trash? It's low into. I think deleted is to be better. Just delete it. I think it's much better. Don't give personal like idea, personal thinking on it. Cá nhân, đừng có cho những cái nhận định cá nhân ở đây nhiều nha. Những cái từ cá nhân, những cái tính từ miêu tả cá nhân như thế là không phù hợp cho Task 1 Writing nha. Task 1 Writing là cái đó mà người ta chỉ cho một cái quá trình kêu mình miêu tả thôi, chứ không có yêu cầu nêu ý kiến cá nhân của mình vô nha. Remember, the Task 1 Writing, you are not allowed, you're not asked to give your own opinion on the issue. You're not asked to explain anything. Không yêu cầu giải thích gì hết, không yêu cầu biểu cảm, không yêu cầu nêu nhận định cá nhân nha. Văn tường thuật mà, it's a report, remember. When delivered to the recycling center, khi được đưa đến trung tâm recycling, the plastic bottles are sorted by workers, then compacted into blocks.
Okay, because this one is a subject and you want to emphasize plastic bottle, so you can use the definite article the. Tại vì cái này nó là đóng vai trò chủ ngữ và mình muốn nhấn mạnh những cái chai nhựa nào, những cái chai nhựa mà được đưa đến cái trung tâm này. Cho nên mình dùng cái mạo từ xác định the ở đây là hợp lý. The plastic bottles are sorted by workers. Well, once again, do not need to mention who sort that. Không cần phải nói là được sorted bởi ai nữa. Then compacted into blocks. I think compressed, not compacted. Được nén lại into blocks. Crush and wash. Wow. Sau ngay chỗ cho em hỏi cái này. Yeah. Ngay chỗ when delivered thì sau lại ed form này thầy. When delivered to the recycling center. Tự nhiên đó em không hiểu. Sao lại là ed cái đó này? Khi được vận chuyển đến trung tâm recycling thì đương nhiên là những cái này nó đâu có tự vận chuyển nó đâu, nó phải được đưa đến chứ. Okay. The plastic bottles are not delivering themselves. They do not actively do that. They have to be delivered. Okay. So passive. Yes. When delivered. Không có chủ ngữ em thấy này là when they are delivered or. Well, you can contract that, có thể mà mình rút gọn được. Contraction, sự rút gọn. Rút gọn chủ ngữ. When delivered. Okay. I see. Crush and wash. Chà, cái này bao nhiêu bước vậy? Sorted, okay. Sorted, compress, crush, wash. Tổng cộng là đến 3 bước trong một câu. Wow. 3 steps in one sentence. Wow. Well, if you can do that, then it's good. But look at the word count. Nhìn vào cái đếm chữ là 147 không đủ nè. Là sẽ bị trừ điểm. Khá nặng đấy. 147 is not enough. And this will make your test response point to go down really, really, really badly. Thế làm cái điểm mà task response nó giảm dữ lắm luôn nha, tại em không làm đúng yêu cầu đề là phải tối thiểu 150 nha. Mà này tới 147 à. Thầy bỏ của em nhiều quá luôn. What? Maybe because I deleted it, so that's why it's dropped down to 140 something. Có thể là mấy câu trước thì xóa hơi nhiều cho nên nó giảm xuống còn có 140 mấy. Anyway, I don't think you should just group them together like this. This one is a 3 step in one sentence. Ba cái giai đoạn đó em rút ngắn trong một câu như vậy thôi. Thì có khi nào nó sẽ làm cái bài nó quá ngắn không? Nó không có sai nha. Nó chỉ làm cái bài nó quá ngắn thôi. I think when you just basically squeeze all 3 steps into just one sentence, you will run out of things to say very quickly. Sẽ không có thứ để nói cho những câu tiếp theo nha. Nếu em quất 3 step luôn, em gộp chung một cái câu như vậy. Now the next steps involve converting it. What is it? It này là cái gì? Mình đang ở cái câu đầu tiên của một cái đoạn mới nha. Mình phải làm rõ ràng mọi thứ. You are basically now at the first sentence of a new paragraph. You must mention every nouns correctly, in full. Not using it, this, that, okay? Yes. Converting reusable material. Giai đoạn tiếp theo bao gồm việc mà chuyển đổi cái rác và thành những cái vật liệu mà có thể được sử dụng lại được. Converting the trash into a reusable material. First, the clean piece of plastic are put. Okay, so you mentioned that it was washed before, so now you can mention the clean pieces of plastic. Em nêu ra là lần trước đã được rửa nè, thì cho nên chỗ này mới nêu là những miếng nhựa đã được làm sạch là hợp lý. The clean pieces of plastic.
Put into a machine. Đúng rồi, cái này a machine đúng rồi nè. See, it's appropriate. A machine is good here. And turn into small pellets. Và được biến thành những cái hạt nhỏ. And then the next sentence, you do not need to say these pellets. These là được rồi. Are heated to create a raw material that can be used for the manufacture of products ranging from clothing and bottles to containers and pencils. Được làm nóng để tạo một cái vật liệu thô mà có thể được sử dụng trong quá trình sản xuất của những sản phẩm. Nó có phạm vi từ quần áo và chai lọ đến những cái hộp chứa và bút chì. This one sounds good. It sounds like style. Nó nghe giống một cái phong cách viết khá hay. These widgets. What is widgets? Sorry, I don't use these words, so I don't know. Is it gadgets? Widgets are informal. Oops, informal, you see, không trịnh trọng nè. Any small device whose name you have forgotten or do not know. Những cái thiết bị nhỏ mà mình không hề biết tên, cũng chẳng biết nó là gì luôn. I think you should not use the word widgets because it's informal. IELTS writing is a formal occasion. Viết writing là một cái chuyện mà trịnh trọng nha. Cho nên là không nên dùng những từ informal. You should not use informal words. Use the word gadgets is okay. Not device because device sounds like machines. Không phải chỉ device, tại vì device nó như là máy này máy nọ, nhưng mà cái này là chỉ là những cái công cụ nhỏ thôi để mình sử dụng hàng ngày. I think just use the word what was that? Gadgets. Moment. Gadgets. These gadgets are used by everyone and the process start over again. Câu này nó yếu hơn so với những câu khác nè. This sentence are weaker, way weaker than the others. Why? Because you are basically mentioning they are used by everyone. Of course they will be used by everyone, but this information was not provided in the test. Was not provided in the essay. Cái thông tin được sử dụng bởi mọi người thì nó không có quan trọng, mà nó cũng chẳng được cho trong bài nữa. Yes. And the process start over again. You did not mention why and how they start over again. Is it because they throw it into the trash can after they use it? Is it because it's broken and they throw it away? You did not mention. Em nêu ra là cái quá trình nó diễn ra một lần nữa, nhưng mà không nêu rõ là tại sao và thế nào nó có thể diễn ra. Liệu ta xài xong ta dục đi, hay người ta nó bị hư ta dục đi. Em phải làm rõ cái chỗ này. You need to make it clear over here, okay? This is not clear. Okay? Those are the things that you need to change, okay? Now we have just spent an hour. Chắc nguyên ngày hôm nay luôn á. Nhiều lỗi quá. So many mistakes. Thầy ơi, I have a question for you. Cái chỗ these are then đó thầy, mình sử dụng gì được hả thầy? Mình có cần... You can say then, comma, these are heated. Or you can say these are then heated. It's both of These are then here. Em dùng cách nào cũng được. Then phải những cái đó được làm nóng, hay là những cái đó sau đó được làm nóng. Okay. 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 These are then heated to create a raw material that can be used in manufacturing. Và thầy nghĩ có lẽ là Tú nên dùng thêm từ nối. I think you need more linking device. Yes. Okay, now, Mr. Ban, the process diagram. My turn. Of course, your turn. Let's see how well you do it. Let's see. 180.
108. The process diagram, cái hình vẽ process này. Illustrate how plastic bottle recycle. Oh, okay. So you mentioned the overalls. You stick it with the opening as well. It's okay. Yes. Em dán luôn cái phần overall chung với lại cái mở bài cũng được, đâu sao đâu. Có 9 bước, bắt đầu với cái việc những cái chai lọ được ném vào trong thùng rác. So you mentioned plastic bottle before, so now you can say the bottles. Tại vì nó nêu ra plastic bottle đằng trước rồi, cho nên bây giờ nó xác định rồi là những cái chai nào, cho nên dùng mạo từ xác định chờ đây là hợp lý. With the bottle being thrown into garbage bins and ending with the products being made from, và nó kết thúc với những sản phẩm được làm ra từ những cái sản phẩm plastic. Từ cái nhựa tái chế à? This is 10. This is 9, yeah, 9. But then you did not mention that it's a thing that will repeat itself, right? It's a cycle. I mentioned it in the final one. But in the overall, you did not mention that fact, right? Yes. Should be okay. Is it okay to mention it? No, I think no. So we put that sentence into the overall, I think. I think so. Yes. Because it's important to mention it. It's important to mention that this process will repeat itself. Trong cái bài này nó rất là quan trọng để mà em nêu ra một điều là nó là một cái chu trình khép kín và nó lặp đi lặp lại. Cho nên cái điều này phải nêu overall nha. So put it in the overall. Phải mà nó bắt đầu lại cái chu trình. Và nó kết thúc với những sản phẩm được làm ra từ những cái nhựa tự tái chế. Phải mà điều này nó xoay vòng, nó bắt đầu lại cái chu trình. When you say which restart the cycle, of course it means that the cycle is basically like that. You understand what I mean, right? I understand. Mà nó bắt đầu lại cái chu trình, tức là cái chu trình nó có mang tính xoay vòng. Và tại sao chỗ này thì có dấu phẩy ở đây? Why did I use a comma here? Tại vì đây là một cái mệnh đề quan hệ không xác định. Nó bổ nghĩa cho nguyên cả một cái ý đằng trước này luôn, chứ không phải chỉ một cái từ ngay trước cái trước cái which này đâu. Yes. Basically this is a indefinite relative clause and it gives information about the whole idea here, not just for the word before which. So that's why it has a comma here. The first 3 steps involve collecting and storing plastic. 3 bước đầu tiên thu gom và phân loại. The whole process begins with the bottle. Well, does it repeat when you say the whole process in the first 3 steps something? Nó có lặp lại ý không nếu mà mình viết như vậy? 3 giai đoạn đầu bao gồm thu gom và phân loại nhựa. Chấm. Nguyên cả quá trình nó bắt đầu với chuyện gì nè? Nó có sự lặp lại không? Is there a repetition here? Needlessly repeated. I think we delete the whole process with replaced by this begins with. I think should be okay. This begins with. Điều này bắt đầu với. Điều này là cái gì? Điều này là cái điều first 3 steps. Yes. This refer to the whole sentence here. Điều này bắt đầu với cái chai này được ném vào thùng rác, không cần biết bởi ai. You not need to say who throw it. Yes. After that. Dustbin with S không thầy? Có cần S không thầy?
No, you don't have to. Because Okay. in the picture, there's only one trash bin, isn't it? Okay, fine. Here, they mentioned recycle bins with S. Chỗ này đề bài nó ghi recycle bin có S nè. Cho nên là wow, where is that? Down, go down, go down, go down. I know. Cho nên các bạn phải cẩn thận cái vụ đề bài nó có cho có S hay không nha. Yes. My mistake. Well, do you guys miss too and you make the same mistake? There you go. Same. A designated recycling bins. See, người chấm bài lần 2 sẽ nhận được một đống lỗi nữa. See, when you correct the essay the second time, you will see a lot more mistakes. Oh, my beans have an S. Yay. Okay. Student. Luckily. Don't celebrate too soon. Đừng ăn mừng quá sớm nhé. Đừng thấy hoa về đừng thấy hoa vàng mà tử xuân về nhé. Rồi. This begin with the bottle being thrown in the trash bin. After that, the truck collects. They are sorted into recycling bottles. Sau đó cái xe tải nó thu gom và chuyển chúng vào cái trung tâm này, nơi chúng được phân loại thành hai dạng bottles. Cái tái chế được, cái không tái chế được. Okay. So fair enough. I think it's good enough because you mentioned the truck collects, which is correct. The picture mentioned that. Cái hình nó có nói điều này là cái xe rác nó thu gom nhé. Và chuyển chúng. Okay, it's correct. The next 6 step of the process. 6 giai đoạn tiếp theo của quá trình này tập trung vào cái gì? Focus on processing or using recyclable bottles. Use one word only. I mean, processing or using. Which one is the best word there? I think using processing. Because why? Basically, the whole process, 6 steps involving like crush it, make it into material. That is processing. We do not use these things. Okay. Processing. 6 giai đoạn đó là bao gồm nghiền nát, rửa cho sạch, rồi biến thành vật liệu raw material, xong biến thành chai mới. Cái đó là quá trình processing. Quá trình xử lý chứ không phải là quá trình sử dụng mấy cái chai đó. So this stands for the whole idea here. Yes, but the first paragraph, I didn't mention that. I used it different way. So, anyways, it's fine, I think. Điều này là nó nguyên một cái điều mà nó nêu. Yes. They start with compressing the bottles. Who compressed the bottles? With compressing into blocks. Ai nén những cái chai? Oh no, no one. Nobody. It's the machine. This start with. I think it's better to use like real nouns. Tốt hơn hết là dùng những cái danh từ thực sự của nó. Compress the bottle. Compression. Compression bottle. Nên là dùng những cái dạng danh từ thực sự của nó tốt hơn. They start with the compression of. Mà điều này bắt đầu với cái sự nén của những cái chai này into blocks. You mentioned the bottles before, right? So now Yes. say the bottles. Là mình nêu bottle trước đó rồi, cho nên cái này mình lặp lại cái bottle này được. Into blocks and then So we change the whole sentence. Yeah. Send them, I think. Then send them. No need. And they into blocks and then they are sent to the next plane.
they are sent, I think. Oh yeah. Then they are sent to the next place where they are crushed. And then It's not like not really good. Let me think. chuyển đến một nơi tiếp theo, nó quan trọng. Next place, you don't need to say where they are sent to, because this information was not provided. Cái thông tin đó cần And then, okay, so we delete the whole sentence there. Into blocks, And then they are crushed into by a crusher. and Then they are crushed. They are placed into a crusher. They are put into a crusher. No. into blocks, and crush means you break it apart, right? Yes, and Nếu put them. nghiền nó ra tức là mình một cái sự mà tách rời ra. Yes. They start with the compression blocks and the breakdown. Sự phá vỡ, and the breakdown into small pieces. And I think the breakdown is fine. Let me check this one. Breakdown sound like a failure to work or be successful. A division of something into smaller parts. Nè, this one is what we're looking for. Một sự phân chia ra thành những cái gì nó phần nhỏ hơn nè. Phá vỡ thành những cái nhỏ hơn nè. Sự phá vỡ nè. Của dạng nó như là phân hủy á thầy. Breakdown nghĩa phân hủy rồi. Breakdown phân hủy ra. So this is the idea, this is the meaning that we're looking for. It's divided into smaller parts. Nó biến thành, nó phân chia thành những cái phần nhỏ hơn nè. And the breakdown. Why do I have to use this now? Because here I use the compression. It's a real noun, right? Yes. So parallel structure, you must use the same structure after the n here. Cấu trúc song song hai bên, nếu mình dùng cái danh từ thực sự the compression thì cái phần đằng sau chữ n mình phải dùng một cái danh từ khác để nó song song cấu trúc, chứ không nó so le là sao? The blocks and the breakdown into smaller pieces by a crusher and fall into the washing tank. We have to change this one as well. Smaller pieces by a crusher. Basically, you mentioned n here already, so you should not have another n here. Because we can't whole sentence there, so let's write a new sentence. Cứ viết thành câu mới đi. Yes. Small pieces thì là these are these fall into a washing tank. These fall into a washing tank. Những cái đó tức là những cái small pieces này nè. These means the small pieces here. Những cái đó. Có dùng từ nói không thầy? Sorry. Có phải dùng từ nói đó không? You can say immediately. Subsequently, immediately. Ngay lập tức những cái đó rơi vào cái washing tanks. Okay. Next, plastic is placed in what? These fall through washing tanks. Next, those pieces. Chứ mình nêu chữ nhựa, mình đâu biết nhựa nào. So we mentioned small pieces. When you say plastic, we don't know what plastic. Is that the small pieces here? So basically, next, these pieces, những cái mảnh đó
are placed in the machine. Are placed into the machine. In. We don't know what machine it is, right? So just a machine. Mình đâu biết là máy gì đâu. Cho nên dùng mạng từ a đi. That Oh, I thought. into pallets. Because this is another machine, right? Đây là một cái máy mới. Okay. That turns them into pellets. Mà máy này nó chuyển chúng thành những cái hạt. Subsequently, bước tiếp theo là hậu quả là no, subsequently means next Yes, to it. sau đó. Sau đó. And you mentioned the pellets again. Nó là pellets nha, với pallet nha. Pellets. Yes. So basically, subsequently, you can say they are dùng heated. được rồi. Okay. Chúng được làm nóng. They here stand for pellets. They are heated and turned into raw materials. After that, nhớ phải, comma, after that, the end products, những sản phẩm cuối cùng are created. When you mention such as something, this one should be directly before the nouns that you are trying to give examples. Mình dùng such as cái gì đó thì nó phải nằm ngay trước ngay sau cái danh từ mà mình muốn làm ví dụ. Mình muốn nêu ví dụ. Ví dụ như là sau đó những sản phẩm cuối cùng, ví dụ chai, lọ, tất cả mọi thứ được tạo ra thì nghe nó ổn hơn, đúng không mọi người? Okay. Yes. Sounds better if you say the end products such as bottle, blah blah blah, are created. Yes. Wow. Why you need to mention clothes from raw material again? Because you did not mention the step to make raw materials, right? Mình chưa có nêu cái bước mà tạo raw material. Okay. Turn into raw material. We mentioned already. Yes. So we do not need this one. Không cần này nữa. Mình nói rồi mà. Okay. And close because basically 1, 2, 3. Yes. Thứ nhất, thứ hai, phẩy và thứ ba. Yes. Thứ nhất phẩy, thứ hai phẩy và thứ ba. Nêu ra mấy thứ thì là cái thứ cuối cùng và cái thứ trước đó nó phải có chữ and. Some of these products end up being thrown to the trash bin and re-entering the recycling process chứ nhỉ? The recycling process. Yes, recycling process. Một số những cái sản phẩm đó nó kết thúc là nó bị ném vào thùng rác và nó thâm nhập, nó đi vào lại cái quá trình tái chế. This is a good assumption because you see here, it becomes this one again, but not all of them will end up in the trash bin, you know. Wow. But you cannot assume that all of them will end up in the trash bin either. Yes. Và mình biết là không phải tất cả mọi rác đều có thể là được tái chế lại, cũng chẳng biết được là tất cả mọi rác nó được ném thùng rác hay không, nhưng mà mình cũng không thể nào assume là tất cả chúng sẽ được tái chế. Nó một số thôi. Một số. Cho nên nói một số là an toàn. So when you say some of them will be recycled, that is a very safe assumption. Đó là một cái giả định mà an toàn đấy. I thought at first way I thought my essay was perfect. No. Perfectly. Yes. Okay. So it turns out it's quite disappointed. Yeah, I'm sure after 2 days or 3 days, if I come back to this one, I'll find much more mistakes. Mostly with the logic, you know. Yes. Phần đông là lỗi là liên quan đến cái logic về ngôn ngữ các bạn. Let me check it out later.
I don't have the time. I just need to do my book. You know, I need to focus on my book. Now, Mr. Yoon, are you excited? No. 156. Wow, this one sounds dangerously close to the limit, you know. Nó gần một cách rất là nguy hiểm luôn á, với lại cái giới hạn 150 từ nữa nha. Why? Giống em hồi nãy á thầy, có 158 từ I know, mà thầy right? bỏ hết luôn. Miss Quý, do you understand whatever we discussed from beginning of the lesson? Mà Quý hiểu mấy gì mà nãy giờ cho nói không? Yes. Hiểu. Sure? Are you sure you Yes, understand? I get it. Okay, good. Vậy sao Quý không thi academic luôn cho rồi thiệt luôn á? Why don't you just do academic or... Thôi, khó lắm. Sorry? I'm too old to join the academic. Oh, you're not too old. You're never too old to learn. Remember, never too old to learn. Nhưng mà Quý hiểu được điều này chứng tỏ là để có học được academic. Biết đâu được nha. Nhiều khi 4 mấy vẫn còn đi du học được nha. Sometimes if you're 45, you can still go. You will never know. Yes. You will never know what happened to you tomorrow. Oh. If I try, I can. Of course you can. But not now. Yeah. Now, okay, during the Darwin illustrate how plastic bottles are recycled. Wait, so nghe giống cái đề bài gì? No, it's not the same. See? Sometimes a bit obnoxious. You make me scared. Oh my god. I think that's what I'm good at. Overall, the recycling of plastic bottle is a man-made cyclical process that consists of use, collection, sorting, crushing, cleaning, what? Pelletizing. Wow, pelletizing. Sự biến thành pellet. Wow, pelletizing. Making new plastic products and reuse. Nhìn Con làm bài này trước khi cái hôm Sorry? qua. Con làm bài này vào hôm thứ 5. Đỡ hồi hộp. Vừa hộp và làm mệt lắm thầy ơi. Nhìn chung, cái sự mà tái chế của chai nhựa là một quá trình theo chu kỳ quay ngược quay lại và nhân tạo, mà nó bao gồm sự sử dụng, sự thu gom, sự phân loại, sự nghiền nát, sự rửa, sự biến thành hạt nhựa nhỏ, sự tạo thành những sản phẩm nhựa mới và sử dụng lại. Wow. Any problem with this one? No. Actually, no. Okay, I think it sounds logical. Mình nghĩ là nó ổn về mặt logic, I think. Yay! But other examiner might not think the same. Why? Người khác chấm bài nhiều khi không có được vậy đâu. You see, your essay will be assessed by at least 2 examiners. And if the grade between them varies more than 0.5, there will be a third examiner in the picture. Oh. And see if 3 examiners come and examine your essay. Oops, better luck next time. Thiệt luôn á, 2 người giám khảo sẽ chấm bài mỗi người. Nếu mà ban điểm giữa 2 người mà hơn 0.5 đi, nó lệch 0.5 đi, hơn 0.5 đi, thì sẽ có người giám khảo thứ 3 đi vào chấm. 3 người chấm. Mọi người giám khảo nếu mà người giám khảo thứ 3 chấm cũng lệch luôn thì sao thầy? Sorry? Nếu mà người giám khảo thứ 3 chấm cũng lệch thì sao thầy? Người giám khảo thứ 4 and the fourth one will come in. If the third person still giving like grades that is so different from the other two.
lúc đó là out rồi Dương ơi. Nó giống như là 3-1 không chụp. But anyway, just joking. Now, after plastic bottles are used, they are discarded into recycling bins, waiting for trucks to transport them to the recycling plants. I don't think that you should mention waiting, because basically plastic bottles are things, items. They are not humans. Okay. They don't wait. Mấy đồ thứ đó mà không phải con người, không có chờ đợi. Đừng có nhân cách Nhân hóa. đừng có nhân cách hóa nó nha. Nó đang là văn tường thuật mà em dùng nhân cách hóa, trời ơi thua. Don't humanize objects, okay? They don't wait. They are discarded in recycling bin. And transported by trucks. Chúng được vứt vào thùng rác và được transported bởi những cái xe tải. Ôi trời. Blocks. Vậy These nha. These thay chữ blocks nha. Ok. Máy These. và Wait, what did I... Well, what did I do? These are then broken down by a crushing machine into smaller pieces, which are subsequently cleaned to remove any residue. Mà cuối cùng mà tiếp theo nó sẽ được làm sạch để loại bỏ bất kỳ cái tạp chất nào. Is that what you say? Residue is like contamination. Okay. Basically, people clean bottles, of course, to remove unwanted things, right? So you can mention that to remove any residue. This is a safe assumption. Đây là một cái giả định mà hợp lý. Tại vì người ta rửa chai để làm gì? Đương nhiên là loại bỏ những cái không mong muốn ra khỏi cái chai đó. Cho nên em ghi là loại bỏ bất kỳ tạp chất gì là đúng. Nó là một cái giả định, nó là một cái giả định hợp lý. Hợp logic. The small pieces produced in the last stage are then I think I need to take my pills. The machine also heats and melts pellets. Wait a moment. They say the machine produces plastic pellets, and then step 7 involve heating pellets to form raw materials. Cẩn thận nha, cái máy này nó không có heat cái pellets này để tạo thành những cái vật liệu thô đâu, mà các bạn cẩn thận nhìn bên dưới nè, nó được heat bởi một cái khác nha. Be careful, this machine does not heat pellets. It's only produce plastic pellets. Here you need another machine to do the heating. See, that's where you make a mistake. Another machine also heats and sau đó một cái cỗ máy khác nó làm nóng.
Then another machine heats and melts the pellets. Và sau đó một cỗ máy khác nó làm nóng và nó làm chảy ra mấy cái pellets phẩy mà tạo thành plastic raw material, mà điều này tạo thành. You were right to use a comma and a relative clause here. Yay. Dùng mệnh đề quan hệ không xác định ở đây là chính xác, tại vì nó nêu ra, nó bổ nghĩa cho nguyên cả một cái ý đằng trước luôn. Okay, good. Finally, the raw material is made into different plastic products, including pen, bottles, and recyclable, reusable shopping bags. Câu này hơi yếu so với lại cái bài. Sau khi những sản phẩm này được sử dụng, chúng đi qua quá trình tái chế. All over again. Over again sounds like spoken language. Nghe như văn nói vậy đó. Okay. So how do we fix this spoken language thing here? They go through the recycling process. Again là đúng rồi. They go through the recycling process again. And the cycle repeats. Và quá trình này nó lặp lại. Chúng đi qua quá trình tái chế một lần nữa và cái chu trình nó lặp lại. And the cycle repeat itself. Và cái chu trình này nó tự lặp lại nữa. Is it appropriate if I say the cycle repeat itself? Nghe có hợp lý không? Nếu mà thầy ghi là cái chu trình này nó tự lặp lại. Cái chu trình nó lặp lại bản thân nó. I think it's okay. Anyway. Now, how many words is this one? Bao nhiêu chữ vậy? 156. Still enough. Okay, that's enough. Any question, class? We have spent 1 hour 20 minutes to solve this 4 essays. Any question, class? No. No. Are you sure? No. After I end the video and you ask, right? No. Are you sure? Thầy tắt video một cái tự nhiên cái bắt đầu hỏi tùm lum đúng không? Is that what you're gonna do? No. Really? No. Promise? No. Yes. Promise. Okay. Thank you so much for watching. Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này với bạn. Hi, John. Yes, Miss Quý. Thank you so John, much. I have a question. Yes. Usually, how many words they require in the diagram? Task 1 for academic and general, minimum 150. 150, okay. Tối thiểu Thank 150, you. không có maximum. There's no maximum, just minimum 150. All right, thank you. You're welcome. Okay, thank you for watching. Please like, share this video, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you get notified about my new uploads, okay? You can also follow me on Facebook, but please don't add me on Facebook as friends. Bye-bye, see you.